Xin chào, chào mừng các bạn đến với PAG Center và mình là Wally. Chỉ với 72 Pokemon mới được giới thiệu, vùng đất Kalos đang là vùng đất mang tới cho người chơi ít Pokemon mới nhất ở thời điểm mình làm video này. Và dù cho thế hệ thứ 6 là thế hệ đầu tiên có tính năng tiến hóa Mega, nhưng trong 72 Pokemon mới kia, chỉ có Pokemon huyền ảo DNC là có được khả năng đặc biệt đó. Vì vậy, không quá khó hiểu khi các trainer trong quá trình chinh phục vùng đất Kalos lại ưa chuộng sử dụng những Pokemon đến từ vùng đất khác hơn so với việc sử dụng các Pokemon bản địa. Nhưng nếu bạn là một người thích phiêu lưu ở vùng đất mới với những Pokemon bản địa, thì bọn mình sẽ giúp các bạn với video này. Video top 10 Pokemon bản địa Kalos tốt nhất có thể giúp người chơi hoàn thành Pokemon X và Y một cách dễ dàng. Hy vọng các bạn sẽ cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy thích video. Nào, chuẩn bị chưa? Let's catch them all! Pokemon đầu tiên mình muốn nhắc đến là Diggersby. Thật lòng mà nói, nếu so sánh với các thế hệ trước thì Diggersby có vai trò giống như những Raticate của Gen 1, Furfrou của Gen 2 hay là Zigzagoon của Gen 3, là nhóm các Pokemon hệ thường đặc trưng phổ biến của mỗi vùng đất và có điểm chung là bị đánh giá thấp trong chiến đấu. Diggersby có vẻ cũng không phải là ngoại lệ khi bộ chỉ số căn bản của Pokemon này cũng không có điều gì đáng quan tâm. Tuy nhiên, nhờ được mang song hệ thường và đất, và đây thực chất cũng là Pokemon thường có hệ đất duy nhất của cả vùng đất Kalos, nên Diggersby sẽ có ích trong một số trường hợp, nhất là khi đánh với chim hệ điện của Clemon, tứ thiên vương hệ lửa Morva và tứ thiên vương hệ thép Withstrom. Chưa dừng lại ở đó, Diggersby còn may mắn có thêm ability ẩn là Huge Power, giúp tăng gấp đôi chỉ số attack khi Pokemon này vừa ra trận. Cộng thêm bể chiêu thức tấn công vật lý khá mạnh, nên Diggersby cũng không phải là một tay đấm quá tồi. Nổi bật nhất là có thể học được Hammer Arm, hệ giác đấu. Diggersby cũng có thể trở thành cơn ép mộng của chim hệ đá và hệ băng. Nói chung, Diggersby sẽ có thể giúp trainer của mình vượt qua một số lượng khá các NPC quan trọng của vùng đất Kalos một cách dễ dàng. Việc sở hữu được Diggersby cũng không hề khó khăn. Chỉ cần tới được với đường số 2, người chơi đã có thể bắt được Bunnelby, rồi luyện lên level 20 là Pokemon này đã có thể tiến hóa thành Diggersby để đồng hành với người chơi trong suốt quá trình còn lại. Tiếp theo sẽ là Pokemon chim bản địa Talonflame. Nhờ có sự khác biệt về hệ và có được ability đặc biệt đã giúp cho Talonflame nổi bật hơn so với các chú chim bản địa của các thế hệ trước. Lửa và bay, đó là song hệ của Talonflame, biến Pokemon này thành món vũ khí mà người chơi có thể dùng để đánh chim hệ bọ, chim hệ giác đấu, chim hệ cỏ, chim hệ băng và tứ thiên vương hệ thép. Một sự cover phải nói là không thể đòi hỏi gì hơn từ một chú chim bản địa. Điểm mạnh nhất của Talonflame là tốc độ căn bản lên đến 126 điểm, đủ để Pokemon này đánh trước gần như mọi đối thủ. Nhưng nếu thật sự có một cái tên nào sở hữu chỉ số tốc độ nhanh hơn Talonflame thì Talonflame còn đó ability độc quyền Gale Wings. Với ability này, các chiêu thức cùng hệ bay do Talonflame sử dụng sẽ được tăng một điểm ưu tiên, nên những Pokemon có tốc độ nhanh hơn cũng chưa chắc có được quyền ra đòn trước. Gale Wings thật sự là một ability quá bá đạo ở Gen 6, nên khi Gen 7 được ra mắt, Gale Wings nhanh chóng bị giới hạn lại là chỉ tăng độ ưu tiên của các chiêu hệ bay khi Pokemon đang trong tình trạng đầy HP. Dù nghe có vẻ bá đạo như vậy, nhưng sự thật là Talonflame cũng gặp phải sự cạnh tranh gắt gao từ vị trí của Charizard được nhận free từ giáo sư Sycamore. Vì có cùng song hệ, và đặc biệt hơn là Charizard còn có thể tiến hóa Mega, nên Talonflame khó mà cạnh tranh cho một suất trong đội hình đi game của nhiều người chơi. Nhưng nếu bạn thích việc sử dụng các Pokemon bản địa, thì chú chim của vùng đất Kalos này là không thể bỏ qua. Đến đường số 2, bắt Fletching và luyện lên level 35, Talonflame sẽ là của bạn. Tính ra thì level tiến hóa khá cao cũng là một vấn đề của Talonflame đấy nhỉ. Florges cũng là Pokemon mình nghĩ nên có trong đội hình đi game của người chơi. Florges là một Pokemon thuần hệ tiên, hệ mới mà thế hệ thứ 6 đã mang đến. Tuy nhiên,
Điều khiến mình đánh giá cao Florges lại là vì Pokemon này có thể đóng vai trò của một Pokemon hệ cỏ trong đội hình. Vùng đất Kalos không thiếu các Pokemon hệ cỏ, nhưng những Pokemon đó phải nói là không đủ tốt. Ngay cả Pokemon khởi đầu hệ cỏ của Gen 6 này cũng có thể xem là một cục tạ rất nặng. Nhưng may mắn khi Florges với các chỉ số đặc biệt vượt trội cùng bể chiêu thức hệ cỏ khá tốt đã có mặt để phần nào khỏa lấp chỗ trống của Pokemon cỏ trong một số trường hợp. Flabébé, dạng tiến hóa đầu tiên của Florges, có thể dễ dàng được tìm thấy ở đường số 4. Nhưng khi Pokemon này tiến hóa thành Floette ở level 19, thì người chơi phải có được Shiny Stone để Floette tiến hóa thành Florges. Một điều kiện tiến hóa không khó, nhưng cũng có thể ảnh hưởng đến tỷ lệ người chơi muốn sở hữu Florges. Roserade với điều kiện tiến hóa tương tự thường xuyên là cái tên được lựa chọn thay vì Florges do có tốc độ và sức tấn công mạnh hơn. Sự đa dạng về hệ trong chiêu thức của Roserade cũng nổi trội hơn Florges. Pokemon thuộc Gen 4 này còn học được Daze Klinklim thông qua TM, càng làm lu mờ đi Florges. Thậm chí, nếu tính riêng trong nhóm các Pokemon hệ tiên, Florges cũng thua hẳn một cái tên mà mình sẽ đề cập trong phần còn lại của video. Aegislash cũng là một Pokemon phải đập đá thì mới chịu tiến hóa. Đầu tiên thì người chơi sẽ phải đến đường số 6 để bắt được Hornet, rồi phải đến level 35, Pokemon này mới tiến hóa thành Doublette. Và Doublette phải được tiếp xúc với Darkstone thì mới tiến hóa lần nữa thành Aegislash. Phải nói là khá tốn thời gian và công sức. Nhưng đổi lại, người chơi sẽ có được một Pokemon với Ability độc quyền Stangen. Ability này cho phép Aegislash thay đổi qua lại giữa hai hình dạng kiếm và khiên, hay nói chính xác là dạng tấn công và phòng thủ. Aegislash sẽ luôn ra sân ở dạng khiên với bộ chỉ số phòng thủ rất tốt. Nếu Aegislash chuẩn bị khai triển một đòn đánh, Pokemon này sẽ thay đổi thành dạng kiếm với các chỉ số tấn công khủng. Nếu muốn quay lại dạng phòng thủ, Aegislash chỉ cần dùng chiêu thức độc quyền King Shield là đã có thể trở về thành một tấm khiên chắc chắn. Và nếu các bạn chưa biết, thì bộ chỉ số của Aegislash trong thế hệ thứ 6 và 7 còn mạnh hơn đôi chút so với thời điểm hiện tại. Nên trong Pokemon X và Y, Pokemon này thủ trâu hơn và đánh còn đau hơn. Sở hữu song hệ thép và ma khá tốt, cùng bể chiêu thức tấn công vừa mạnh vừa đa dạng về hệ, giúp cho Aegislash càng về cuối game thì càng có ích trong các trận đánh hội quán và tứ thiên vương. Sự thật thì chẳng riêng gì trong việc đi game, Aegislash là Pokemon hiếm hoi của lục địa Kalos, vẫn giữ được độ hot trong các giải đấu ở thời điểm hiện tại. Heliolisk là một trong những Pokemon ưa thích của mình ở vùng đất Kalos. Tốc độ căn bản và khả năng tấn công đặc biệt đều đạt con số 109 khá là tốt để đi game. Cộng thêm sự hỗ trợ từ Ability Dry Skin, Heliolisk mà được thi đấu dưới trời mưa rồi spam Thunder liên tục thì Pokemon này sẽ trở thành một hung thần thật sự. Và bản thân Heliolisk cũng có thể học được Rain Dance thông qua TM để có thể gọi mưa, tự tạo lợi thế cho bản thân. Heliolisk mang song hệ điện và thường, cũng có thể nói là một song hệ tốt khi bị ít khắc chế, nên dưới trời mưa mà còn được hồi HP sau mỗi lượt thì sẽ phải mất khá thời gian để đối thủ có thể khiến Heliolisk rời sân. Điều mình không thích ở Heliolisk là bể chiêu thức của Pokemon này không được đa dạng lắm, mà lại còn nhiều chiêu tấn công vật lý mạnh hơn là các chiêu thức tấn công đặc biệt. Thêm nữa là hệ điện cũng không có nhiều đất diễn trong các bản game Pokemon X và Y, vì chỉ có mỗi thiên vương hệ nước Sibo là bị hệ điện khắc chế. Nhưng thôi không sao, nếu cho Heliolisk học thêm Thunder Wave để kiểm soát tốc độ của đối phương, thì Pokemon này vẫn có thể đóng vai trò là một support khi cần thiết. Đường số 9 sẽ là nơi có sự xuất hiện của Helioptile và Pokemon này sẽ tiến hóa thành Heliolisk khi được tiếp xúc với Sunstone. Một trong hai Pokemon hóa thạch của vùng đất Kalos là Tyrantrum. Tyrantrum nổi tiếng với việc sở hữu song hệ rất tệ là đá và rồng, khiến cho Pokemon này bị đến 6 hệ khắc chế, 7 hệ gây sát thương bình thường và chỉ có 5 hệ bị giảm sát thương khi tấn công Tyrantrum. Nhưng nếu xét kỹ thì với chỉ số defense lên đến 119 điểm thì Tyrantrum không dễ để bị đối thủ one hit KO. Chỉ khi xui gặp phải các dân chơi tấn công đặc biệt thì công nhận là Tyrantrum xác định. Nhưng đổi lại, Tyrantrum có khả năng tấn công rất đáng nể. Chỉ số attack căn bản đạt 121 điểm, cùng với đó là sự hỗ trợ của hai ability chuyên về tấn công là Strong Jaw và Rock Head. Strong Jaw giúp tăng 50% sức mạnh cho các chiêu thức có hành động cắn, và Tyrantrum thì có xương vài ba chiêu cắn như Crunch, Fire Fang, Ice Fang
Poison Fan, Psychic Fan và Thunder Fan. Phải nói là độ cover cực kỳ rộng đến từ vị trí của Tyrantrum. Còn với Tyrantrum có Rockhead thì Pokemon này sẽ có thể sử dụng chiêu thức cực mạnh Headmark mà không sợ bị phản đam sau mỗi lần sử dụng. Nói chung là với ability nào thì Tyrantrum cũng sẽ rất mạnh trong khả năng tấn công. Tuy nhiên, nếu phải chọn thì mình sẽ hơi thiên về việc sở hữu ability Rockhead hơn. Vì ở thế hệ thứ 6, ngoài Grunge có thể tự học ra thì Tyrantrum phải liên tục phối giống mới có thể học được các chiêu thức cắn còn lại nên hơi cồng kềnh. Cứ có Rockhead rồi sử dụng Headmark thì có lẽ là quá đủ cho Tyrantrum càng quét các trận đấu. Nhưng cũng lưu ý là Headmark chỉ có 80% độ chính xác mà thôi. Pokemon hệ tiên mình đánh giá cao nhất ở vùng đất Kalos chính là Sylveon, hình dạng tiến hóa mới của Eevee. Nếu so sánh với Florges ở trước, hai Pokemon mang đơn hệ tiên này có bộ chỉ số khá tương đồng và rõ ràng là Florges nhanh hơn, trâu hơn và mạnh hơn. Nhưng Sylveon lại may mắn hơn khi sở hữu Ability Pixelate giúp biến tất cả các chiêu thức hệ thường do Sylveon sử dụng thành hệ tiên để vừa cộng stat và còn tăng thêm 20% sức mạnh của chiêu thức. Và trong thế hệ thứ 6, Pixelate thực chất tăng đến tận 30% sức mạnh của chiêu thức. Điều này giúp cho chiêu Hyper Beam bắn ra từ Sylveon đủ sức one hit KO 96,69% các mục tiêu. Thậm chí, chiêu thức không quá mạnh nhưng không bao giờ trượt là Swift cũng trở thành một món vũ khí lợi hại của Sylveon. Thêm nữa là Sylveon có thể học được một số chiêu thức không cùng hệ như Shadow Ball và Side Shock nên lại càng được đánh giá cao hơn Florges về mặt đa dụng. Và cũng quan trọng không kém là ai mà chẳng muốn sở hữu một hình thái tiến hóa mới của Eevee cơ chứ, nên gần như Sylveon luôn auto có suất trong đội hình của mọi người chơi. Và để có được Sylveon, người chơi sẽ phải đến được với đường số 10 để bắt Eevee. Tỷ lệ xuất hiện Eevee là khá thấp nên mọi người nhớ kiên nhẫn nhé. Điều kiện để Eevee tiến hóa thành Sylveon trong Gen 6 cũng khá là phức tạp. Eevee sẽ phải học được một chiêu thức hệ tiên và đạt được 2 điểm Affection. Sau đó lên level thì mới có thể tiến hóa thành Sylveon. Dù hơi mệt nhưng đổi lại, chúng ta sẽ có một Pokemon vừa đẹp lại còn vừa mạnh. Và cũng ở đường số 10, người chơi sẽ có thể bắt được Holuja, một Pokemon cũng rất đáng quan tâm của vùng đất Kalos. Holuja không có hình dạng tiến hóa nào khác nên bắt được em nó là người chơi có thể sử dụng được ngay. Tốc độ cao cùng công vật lý đủ dùng là những điểm mạnh của Pokemon này. Thêm nữa là chiêu thức tấn công độc quyền Flying Press có sự tương khắc hệ kết hợp của hệ bay và hệ giác đấu nên sẽ gây sát thương siêu hiệu quả lên cho 5 hệ, phải nói là khá lời. Ngay cả khi người chơi không muốn sử dụng Flying Press vì chiêu này không được mạnh và khó nhớ các hệ mà chiêu này khắc chế, thì bể chiêu thức của Holuja cũng mang lại sự ấn tượng nhất định. Rất nhiều move tấn công mạnh và đa dạng. Và không biết các bạn có cảm giác giống mình không, chứ theo trải nghiệm của mình thì chiêu thức cực mạnh là High Jump Kick rất hiếm khi trượt khi được Holuja sử dụng, nên đây cứ như là một con hàng dành riêng cho Pokemon này vậy. Những Pokemon không tiến hóa thường hay rơi vô tình trạng là yếu dần đi khi càng về cuối game. Và Holuja với tổng chỉ số căn bản chỉ là 500 điểm, có vẻ như cũng sẽ rớt vô tình trạng này. Nhưng may mắn là Holuja có thể học được Shot Dance, nên vai trò gây sát thương chủ lực vẫn sẽ được Pokemon này đảm bảo trong suốt quá trình đi game. Tóm lại, đây là một Pokemon tấn công mạnh mà người chơi có thể sở hữu từ rất sớm, hữu dụng trong các trận đánh Gym hay Elite Four và luôn giữ vững được vai trò của mình trong suốt cuộc hành trình. Chỉ có điều, song hệ giác đấu và bay không bổ trợ cho nhau được tốt cho lắm. Pokemon mình nghĩ là có thể đóng vai trò của một tanker tốt nhất ở vùng đất Kalos chắc sẽ là Avalok. Chỉ số defense lên đến con số 184 điểm. Avalok hiện tại cũng đang có mặt trong top 10 các Pokemon có chỉ số thủ vật lý căn bản cao nhất, tính luôn cả tiến hóa Mega và Eternamax Eternatus. 3 ability mà Avalok có thể sở hữu cũng thuộc nhóm các ability hỗ trợ phòng thủ tốt nhất, nên khó có cái tên nào ở Kalos có thể vượt qua Pokemon này ở mặt chống chịu. Tuy nhiên, Avalok lại là một Pokemon mang đơn hệ băng, cùng chỉ số phòng thủ đặc biệt khá là tệ, nên trong một số trường hợp, Avalok cũng sẽ không quá trâu như chúng ta kỳ vọng. Bên cạnh khả năng phòng thủ, Avalok cũng có khả năng tấn công không tồi khi Attack cũng lên đến 117 điểm. Grunge, Ice Fang, Earthquake, Stone Edge
là bổ chiêu mình hay cho Avalok học và cũng giúp cho Pokemon này khắc chế được nhiều hệ hơn. Khuyến cáo khi dùng Avalok, tốt nhất là người chơi nên thủ sẵn một Pokemon có Trick Room để có thể phát huy được cái tốc độ căn bản ở đáy xã hội này. Nói chung là Avalok sẽ không phải là một Pokemon quá hữu dụng trong phần lớn game, nhưng ở 2 trận đánh cuối cùng với Thiên Vương Hệ Rồng và Champion Diantha thì Avalok sẽ có thể tỏa sáng rực rỡ, nên mình mới ưu ái đưa em ấy vào danh sách này. Chứ thật sự thì giờ đã có hệ tiên lãnh nhiệm vụ khắc chế hệ rồng, nên hệ băng đã phần nào mất đi sức ảnh hưởng của mình trong game. Và Pokemon cuối cùng mình muốn nhắc đến trong video này sẽ là Pokemon bán á thần Noivern. Tiếp tục là một Pokemon sở hữu lối đánh tấn công nhanh, tiêu diệt gọn với tốc độ căn bản 123 và công đặc biệt là 97. Sức công phá của Noivern còn được hỗ trợ từ Ability Infiltrator, giúp cho Pokemon này có thể đánh xuyên qua các lớp màng trắng, luôn đảm bảo sẽ gây một lượng sát thương lớn lên các mục tiêu. Noivern cũng là một trong số ít các Pokemon có thể học được chiêu thức hệ thường mạnh là Boom Burst. Sức mạnh lên đến 140 nhưng không khiến Pokemon phải nạp năng lượng trước hay sau khi khai triển, cũng không gây phản đam, là chiêu tấn công đặc biệt, và ngoài 3 hệ đá, thép, ma thì có thể gây sát thương bình thường lên 15 hệ còn lại, nên Noivern với Boom Burst có thể dễ dàng thổi bay mọi đối thủ. Bên cạnh đó còn là những chiêu thức cùng hệ như Dragon Pulse và Air Slash càng giúp cho Noivern khẳng định được khả năng tấn công của mình. Nhưng cũng chính việc sở hữu song hệ bay và rồng có thể nói là điểm trừ của Pokemon bán á thần này. Song hệ này bị khắc chế tương đối nhiều và còn phải nhận X4 sát thương từ hệ băng. Khả năng chống chịu của Noivern cũng chẳng phải quá tốt, nên tỷ lệ bị one hit KO của Pokemon này là khá cao. Nhưng dù sao thì trong quá trình đi game, tốc độ cao và sức tấn công tốt thường là những thứ được xem là quan trọng nhất, nên Noivern là một sự lựa chọn không hề tồi cho một vị trí trong đội hình phiêu lưu của người chơi ở vùng đất Kalos. Noivern được tiến hóa từ Noibat ở level 48, và Noibat sẽ được tìm thấy trong Terminus Cave ở phía đông Kalos. Vì đây là khoảng thời gian gần cuối game, nên Noibat được tìm thấy sẽ có level từ 44 đến 46, tức là người chơi chỉ cần luyện cho chú dơi bé nhỏ kia lên một vài cấp thôi thì đã có thể tiến hóa thành Noivern. Và đó là 10 Pokemon bản địa của vùng đất Kalos mà mình nghĩ có đủ khả năng nâng cao sức mạnh của đội hình, giúp người chơi có thể hoàn thành cuộc hành trình ở vùng đất thứ 6 của Pokemon một cách dễ dàng. Các bạn có suy nghĩ và cảm nhận như thế nào về 10 Pokemon mà mình vừa đề cập? Các bạn đồng ý hay có ý kiến đóng góp cho bọn mình? Liệu có Pokemon bản địa nào của Kalos mà các bạn nghĩ là hữu ích trong các bản game Pokemon X và Y mà mình đã không nhắc đến? Hãy cho bọn mình biết ở phần bình luận bên dưới nhé! Đừng quên cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy video hay và thú vị. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video sắp tới. GG everyone!